là hay ai thức lẹ mua ai thức trời vậy thì thưa mẹ mình lên sao gì lớn ai thì mình lấy tại tuốt tới tôi đi sau vợ so sour. rồi tôi Dạ. chú này ê chú ta bay mai nữa kháng này chạm vào học sĩ ở lâu vậy cầm mạo it's so sour today I show you my favorite food ever wow sủa nó khơi khơi bốc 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 mỏi ok no mà chui chật món mà chui liêng ấy đã mà bằng đường thật ở đây còn ở hái còn ở đây giang bán đây này ta có tuột nó con mình lăng Hết ốc rồi. Young papaya, young mango, young banana. It is all my favorite ever. I love most sour. The most sour I like better. nhặt đặt tay pa lấy long snai mà chứ đã điệp ở sàn tiếp rồi Con đang lấy hỏi kịp. We call it soda in Cambodia. Mình đi This fruit we call quat in Cambodia. Whisk paste, palm sugar, the most important ingredient. Ôi tọt đậm đóng mà.
Wow. Ông làm được tao bông pha xì ấy rồi. Tịnh. Trong squat. Tao lại hỏi xì quay với nhá. Cho mình phân thì. Tao quên đó. Tao thấy mà. Line. Không mất. Don't speak. Now it's ready. Join together. Yummy. Nè mau vô về chứ mà nó cả bột cho tới chi viên kê sọt lừ phải một cái đó